Campuchia chính thức xung đột với Thái Lan, dân mạng Campuchia gọi Việt Nam là hy vọng cuối cùng. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh. Hôm nay, chúng ta sẽ bàn về một sự kiện có thể khiến cả Đông Nam Á phải thức trắng đêm, một diễn biến mà có lẽ ít ai trong chúng ta từng dự đoán sẽ xảy ra theo cách này. Không còn là những tranh cãi lẻ tẻ hay những tin đồn bên lề biên giới. Cuộc xung đột giữa Campuchia và Thái Lan đã chính thức nổ ra, với thương vong được ghi nhận, tên lửa đã bắn, và đáng buồn hơn là dân thường đã thiệt mạng. Nhưng điều bất ngờ và đáng chú ý hơn cả là một làn sóng mạnh mẽ từ phía dân mạng Campuchia, đồng loạt lên tiếng cầu cứu Việt Nam. Nghe có vẻ khó tin đúng không? Một cuộc xung đột giữa hai quốc gia, nhưng tâm điểm chú ý lại dồn về một nước thứ ba. Nhưng câu chuyện không chỉ là những dòng trạng thái trên mạng xã hội. Nó là phản ánh của cả một cơn địa chấn đang âm ỉ tại khu vực, nơi Việt Nam được kỳ vọng là hy vọng cuối cùng. Không chỉ vì quan hệ láng giềng truyền thống mà còn vì tầm vóc địa chính trị đang lớn dần lên một cách lặng lẽ và đầy ấn tượng. Trong video này, chúng ta sẽ đi sâu vào từng khía cạnh của cuộc xung đột này, từ diễn biến thực địa đến những phân tích chuyên sâu về lý do nó bùng nổ. Và quan trọng hơn cả, chúng ta sẽ mổ xẻ tâm lý lịch sử và chính trị đằng sau lời kêu gọi bất ngờ của dân mạng Campuchia hướng về Việt Nam. Cuối cùng, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về những lựa chọn khó khăn nhưng đầy ý nghĩa mà Việt Nam đang phải đối mặt. Vào chiều ngày 24 tháng 7 vừa qua, tin tức chấn động đã lan truyền khắp các hãng thông tấn quốc tế, khiến giới phân tích và cộng đồng quốc tế không khỏi bàng hoàng. Hãng tin Reuters đưa tin, ít nhất 11 dân thường và một quân nhân Thái Lan đã thiệt mạng trong một loạt vụ tấn công từ phía Campuchia. Người xác nhận chính thức thông tin này là Bộ trưởng Y tế Thái Lan Somsak Thepsutin, một trong những quan chức cấp cao đầu tiên có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác cứu hộ và đánh giá thiệt hại. Theo lời ông trưởng huyện Kanteralak, tỉnh Sisaket, được đài PBS Thái Lan trích dẫn, một quả tên lửa đã bắn trúng một cửa hàng tiện lợi tại Ban Nam Yên, một địa điểm chỉ cách biên giới Campuchia khoảng 20 km. Ngay lập tức, không khí hoảng loạn bao trùm khu vực. Lửa bốc cháy dữ dội, khói đen nghi ngút, người dân tháo chạy trong sự sợ hãi tột độ. Những hình ảnh và video về cảnh tượng hỗn loạn này đã nhanh chóng được lan truyền với tốc độ chóng mặt trên các nền tảng mạng xã hội như Twitter và TikTok Thái Lan, cho thấy mức độ nghiêm trọng và bất ngờ của vụ việc. Nhưng sự việc không dừng lại ở đó. Hãng tin CNN, một trong những kênh tin tức hàng đầu thế giới, dẫn lời quân đội Thái Lan cho biết thêm một quả tên lửa khác đã đánh trúng một trạm xăng đông đúc tại tỉnh Sisaket, một khu vực sầm uất với nhiều người qua lại. Vụ tấn công thứ hai này thậm chí còn gây ra hậu quả thảm khốc hơn, khiến 6 người dân thiệt mạng ngay tại chỗ và 10 người khác bị thương nặng nhẹ. Với sự xác nhận từ hai nguồn tin quốc tế uy tín hàng đầu là Reuters và CNN, giờ đây không còn nghi ngờ gì nữa. Cuộc xung đột giữa Campuchia và Thái Lan đã chính thức khởi phát, với hậu quả bằng máu và nước mắt. Đây không còn là những cuộc va chạm biên giới nhỏ lẻ, mà là một cuộc tấn công có chủ đích, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và của. Tình hình đang diễn biến hết sức phức tạp và khó lường, đặt ra một thách thức lớn cho hòa bình và ổn định trong khu vực Đông Nam Á. Nếu bạn là người thường xuyên theo dõi tin tức khu vực, chắc hẳn bạn đã biết rằng mối quan hệ giữa Campuchia và Thái Lan từ lâu đã tồn tại nhiều ân oán và căng thẳng tiềm tàng. Lịch sử của hai quốc gia này ghi dấu nhiều tranh chấp, từ những vấn đề lãnh thổ phức tạp cho đến những bất đồng về văn hóa và sắc tộc. Một trong những điểm nóng nổi bật nhất chính là tranh chấp xung quanh đền Pre Vihear cổ kính, một di sản thế giới được UNESCO công nhận, nhưng lại nằm ở khu vực biên giới mà cả hai nước đều tuyên bố chủ quyền. Tranh chấp này đã nhiều lần dẫn đến các cuộc đụng độ vũ trang nhỏ lẻ, và thậm chí là các vụ kiện tụng tại Tòa án Công lý Quốc tế. Bên cạnh đó, các vụ đấu khẩu ngoại giao về người gốc Khmer Krom, cũng như hàng loạt các va chạm vũ trang nhỏ trong suốt thập niên 2000, đã cho thấy rằng ngòi nổ giữa hai quốc gia này chưa bao giờ được rút ra hoàn toàn. Luôn có một sự căng thẳng ngấm ngầm, sẵn sàng bùng phát bất cứ lúc nào. Nhưng câu hỏi lớn đặt ra lúc này là, vì sao cuộc xung đột lại bùng nổ đúng vào thời điểm tháng 7 năm 2025 này? Liệu có phải chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, hay có những yếu tố sâu xa hơn đang thúc đẩy tình hình leo thang? Câu trả lời có thể nằm ở hai yếu tố chính, liên quan đến tình hình chính trị nội bộ của cả Campuchia và Thái Lan. Thứ nhất, sự mất cân bằng quyền lực nội bộ tại Campuchia. Sau khi Thủ tướng Hun Sen nhường quyền cho con trai mình, ông Hun Manet, vào năm 2023, Campuchia bước vào giai đoạn tái cơ cấu quyền lực. Có nhiều nguồn tin cho rằng phe quân sự không hài lòng với những thỏa hiệp mới về biên giới với Thái Lan, và hành động quân sự lần này có thể là một bước tạo đà áp lực từ bên trong. Thứ hai, Thái Lan đang trong thời kỳ chuyển mình chính trị hậu bầu cử. Việc quân đội Thái đang tập trung đối phó với bất ổn chính trị trong nước có thể khiến Campuchia cho rằng đây là thời điểm chống quyền lực, một cơ hội để hành động. Tóm lại, cuộc xung đột lần này không phải là một sự kiện đơn lẻ mà là kết quả của sự hội tụ giữa những tranh chấp lịch sử kéo dài và những yếu tố chính trị nội bộ phức tạp ở cả hai quốc gia.
Mồi lửa cũ đã tìm thấy cơ hội bùng cháy trong bối cảnh mới, đầy rẫy bất ổn và sự thay đổi. Mạng xã hội Campuchia đồng loạt gọi tên Việt Nam. Giờ đây, chúng ta đến với phần khiến cộng đồng người Việt Nam chúng ta, đặc biệt là những ai quan tâm đến tình hình khu vực, phải hết sức chú ý. Ngay sau khi những vụ tấn công tên lửa kinh hoàng và thảm khốc xảy ra, một hiện tượng đáng kinh ngạc đã xuất hiện và lan truyền mạnh mẽ trên các nền tảng mạng xã hội Campuchia, đặc biệt là Facebook và TikTok. Chỉ trong vài giờ đồng hồ, các bài đăng, video và bình luận với nội dung hướng về Việt Nam đã tràn ngập không gian mạng xứ Chùa Tháp. Điều đáng nói là các nội dung này không chỉ mang tính chia sẻ thông tin mà còn thể hiện một sự cầu cứu, một niềm hy vọng mãnh liệt. Hàng loạt các dòng trạng thái, hashtag và thậm chí là các bài hát tự phát đã xuất hiện với những nội dung như: Việt Nam là hy vọng cuối cùng, chúng ta từng sống nhờ Việt Nam giúp đỡ, giờ là lúc cần họ một lần nữa. Nếu không có Việt Nam, Thái Lan sẽ lấn sâu hơn vào lãnh thổ. Gọi Việt Nam là anh cả chưa bao giờ đúng lúc như lúc này. Không chỉ dừng lại ở các bài đăng cá nhân, một số tài khoản mạng xã hội nổi tiếng tại Phnom Penh, những người có ảnh hưởng lớn trong cộng đồng trực tuyến Campuchia, thậm chí còn chủ động gắn thẻ trang fanpage chính thức của Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia. Họ không chỉ kêu gọi sự can thiệp từ phía Việt Nam mà còn thể hiện mong muốn Việt Nam có thể đóng vai trò hòa giải, đưa ra giải pháp ngoại giao hoặc thậm chí là ra mặt quân sự để bảo vệ Campuchia trước cuộc tấn công từ Thái Lan. Vậy câu hỏi đặt ra là tại sao người Campuchia lại hướng về Việt Nam trong lúc nước sôi lửa bỏng khi mà họ đang phải đối mặt với một cuộc xung đột vũ trang nghiêm trọng từ phía láng giềng Thái Lan? Đây không chỉ là một phản ứng nhất thời hay cảm tính của một vài cá nhân. Nó là kết quả của một lịch sử phức tạp, của những ký ức sâu sắc và của một sự nhận định về vai trò của Việt Nam trong khu vực. Để hiểu rõ hơn về điều này, chúng ta cần đi sâu vào tâm lý lịch sử và những gì đã định hình nên mối quan hệ đặc biệt này. Có thể bạn không thích nghe điều này, hoặc có thể bạn đã từng nghe những quan điểm trái chiều về mối quan hệ Việt Nam, Campuchia, nhưng lịch sử luôn có tiếng nói riêng và nó định hình sâu sắc tư duy, tâm lý của cả một dân tộc. Để hiểu tại sao người dân Campuchia lại đồng loạt gọi tên Việt Nam trong thời điểm khủng hoảng này, chúng ta cần nhìn lại những trang sử không thể phủ nhận. Vào năm 1979, chính Việt Nam là quốc gia đã đưa quân tình nguyện vào Campuchia, thực hiện cuộc tiến công giải phóng đất nước này khỏi chế độ diệt chủng Khmer Đỏ tàn bạo. Chế độ Pol Pot đã gây ra một cuộc thảm sát kinh hoàng, đẩy Campuchia vào bờ vực diệt vong với hàng triệu người vô tội thiệt mạng. Hành động của Việt Nam, dù sau này bị một số thế lực quốc tế xuyên tạc, bóp méo vì những mục đích chính trị riêng, nhưng đối với rất nhiều người Campuchia, đặc biệt là những người đã trải qua thời kỳ đen tối đó, Việt Nam không chỉ là một người láng giềng mà còn là quốc gia cứu rỗi họ khỏi thảm họa diệt chủng. Họ đã trực tiếp chứng kiến cảnh quân đội Việt Nam tiến vào, lật đổ một chế độ tàn bạo và mang lại hy vọng về sự sống còn cho dân tộc mình. Ký ức về sự cứu rỗi này đã in sâu vào tâm trí nhiều thế hệ người Campuchia, đặc biệt là những người lớn tuổi và các tầng lớp trí thức trung dung, những người có cái nhìn khách quan hơn về lịch sử. Đối với họ, Việt Nam không phải là kẻ xâm lược mà là người bạn đã đến đúng lúc để ngăn chặn một cuộc diệt vong. Không chỉ thế, trong suốt 30 năm qua, Việt Nam là đối tác viện trợ nhân đạo, đào tạo cán bộ, hỗ trợ y tế, giáo dục và cả an ninh. Họ biết Việt Nam mạnh, nhưng điều quan trọng hơn là Việt Nam không có ý đồ xâm lược, mà thiên về ổn định khu vực. Chính vì vậy, trong cơn khủng hoảng này, khi thấy Thái Lan điều tiêm kích đến biên giới, khi thấy nhà cháy, người chết, phản xạ đầu tiên của họ là cầu cứu Việt Nam. Tình hình tại biên giới Campuchia, Thái Lan đang đặt Việt Nam vào một vị thế vô cùng nhạy cảm và khó khăn, nhưng cũng đầy cơ hội để khẳng định vai trò và tầm vóc của mình. Với tư cách là một quốc gia có vị thế trung tâm trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN, đồng thời là thành viên được mời đối thoại tại nhiều diễn đàn quốc tế quan trọng như BRICS+, G7 mở rộng, mọi động thái của Việt Nam trong bối cảnh này đều sẽ được cộng đồng quốc tế theo dõi sát sao và có ảnh hưởng sâu rộng. Về vấn đề này, nếu Việt Nam phản ứng quá mạnh mẽ, ví dụ như đưa ra những tuyên bố mang tính can thiệp quân sự trực tiếp hay thể hiện lập trường thiên vị rõ ràng cho một bên, chúng ta có thể bị lôi kéo vào một cuộc chiến không phải của mình. Điều này không chỉ gây ra những thiệt hại không đáng có về người và của, mà còn có thể làm phức tạp thêm tình hình khu vực, ảnh hưởng đến mối quan hệ với các đối tác khác, đặc biệt là Thái Lan, một thành viên quan trọng của ASEAN. Một cuộc xung đột lan rộng sẽ làm suy yếu toàn bộ khu vực, gây tổn hại đến mục tiêu ổn định và phát triển chung của ASEAN. Ngược lại, nếu Việt Nam lựa chọn im lặng, đứng ngoài cuộc, không đưa ra bất kỳ phản ứng hay sáng kiến nào trong tình huống này, uy tín khu vực của chúng ta có thể bị tổn hại nghiêm trọng. Sự kỳ vọng từ láng giềng Campuchia, vốn đang xem Việt Nam là lá chắn cuối cùng, sẽ bị đánh mất. Các quốc gia khác trong khu vực cũng có thể nghi ngờ về khả năng lãnh đạo và cam kết của Việt Nam đối với hòa bình, ổn định chung.
Điều này sẽ ảnh hưởng đến vai trò của Việt Nam trong ASEAN và trên trường quốc tế. Lựa chọn của người hòa giải thông minh. Theo phân tích của một số chuyên gia quốc tế hàng đầu về khu vực Đông Nam Á, Việt Nam nên chọn vai trò là người hòa giải thông minh. Đây là một vai trò đòi hỏi sự khéo léo, tinh tế trong ngoại giao và khả năng sử dụng ảnh hưởng một cách hiệu quả để đạt được mục tiêu hòa bình mà không bị sa lầy vào xung đột. Việc Thủ tướng Phạm Minh Chính từng phát biểu tại Hội nghị Đại dương Liên Hợp Quốc rằng hòa bình không đến từ sự im lặng, mà đến từ trách nhiệm có thể trở thành kim chỉ nam cho lập trường ngoại giao của Việt Nam lúc này. Đây không chỉ là một câu nói mang tính triết lý mà còn là một tuyên bố về định hướng hành động. Việt Nam có trách nhiệm phải lên tiếng, phải hành động vì hòa bình và ổn định khu vực, đặc biệt khi sự kỳ vọng và niềm tin của các nước láng giềng đang đặt lên vai chúng ta. Bằng cách lựa chọn vai trò người hòa giải thông minh, Việt Nam không chỉ bảo vệ được lợi ích quốc gia, duy trì ổn định khu vực mà còn củng cố được vị thế, uy tín của mình trên trường quốc tế như một quốc gia yêu chuộng hòa bình, có trách nhiệm và khả năng lãnh đạo. Trong những năm gần đây, đã có một sự dịch chuyển đáng kể trong cách các quốc gia trong khu vực nhìn nhận về Việt Nam. Không chỉ riêng Campuchia, mà nhiều quốc gia láng giềng và đối tác khác trong khu vực Đông Nam Á, từ Lào, Myanmar đến cả Philippines, và thậm chí là các quốc gia bên ngoài khu vực, đều đang dần nhìn nhận Việt Nam như một trụ cột cân bằng quan trọng trong bối cảnh địa chính trị ngày càng phức tạp. Sự thay đổi này không đến từ những tuyên bố rầm rộ hay những hành động quân sự gây hấn, mà từ một quá trình phát triển kinh tế mạnh mẽ, một nền ngoại giao độc lập, tự chủ và đa dạng hóa, cùng với một cam kết rõ ràng đối với hòa bình và ổn định khu vực. Trong những năm qua, không chỉ Campuchia, mà nhiều quốc gia trong khu vực, từ Lào, Myanmar đến cả Philippines, đều bắt đầu nhìn Việt Nam như một trụ cột cân bằng. Không quá mềm yếu, nhưng cũng không cực đoan, không chơi trò quyền lực kiểu phương Tây, nhưng lại đủ cứng để làm người đối thoại. Vụ xung đột Campuchia-Thái Lan lần này có thể là bước ngoặt để Việt Nam chuyển mình từ quốc gia ổn định sang quốc gia dẫn dắt trong khu vực. Vụ xung đột giữa Campuchia và Thái Lan lần này, dù đáng tiếc và gây đau thương, nhưng lại có thể trở thành một bước ngoặt quan trọng. Đây là cơ hội để Việt Nam chuyển mình từ một quốc gia ổn định, vai trò mà chúng ta đã thực hiện rất tốt trong nhiều năm qua, sang một quốc gia dẫn dắt trong khu vực. Các bạn thân mến, những gì đang diễn ra tại biên giới Campuchia và Thái Lan thực sự là một cơn địa chấn. Một bên là xung đột vũ trang đẫm máu, gây ra bao thương vong và nỗi đau cho người dân vô tội. Một bên là lời cầu cứu thiết tha, đầy hy vọng từ mạng xã hội Campuchia, hướng về Việt Nam. Giữa hai làn sóng ấy, Việt Nam đang đứng ở một ngã ba lịch sử. Chúng ta không phải là người bắn phát súng đầu tiên, chúng ta không phải là tác nhân trực tiếp gây ra cuộc xung đột này. Nhưng nếu chúng ta biết cách hành động một cách khôn ngoan, trách nhiệm và đầy bản lĩnh, chúng ta hoàn toàn có thể là người có khả năng kết thúc cuộc chiến này, hoặc ít nhất là ngăn chặn nó lan rộng, gây ra những hậu quả khó lường hơn nữa cho toàn khu vực. Đây không chỉ là một thách thức, mà còn là một cơ hội vàng. Chính từ những khủng hoảng như thế này, hình ảnh Việt Nam, một quốc gia mạnh mẽ, có trách nhiệm và đầy bản lĩnh trong vai trò kiến tạo hòa bình, sẽ được cả khu vực và cộng đồng quốc tế ghi nhận một cách rõ ràng và sâu sắc hơn bao giờ hết. Chúng ta có thể chứng minh rằng Việt Nam không chỉ là một quốc gia phát triển kinh tế năng động, mà còn là một cường quốc có ảnh hưởng tích cực, là điểm tựa đáng tin cậy cho hòa bình và ổn định ở Đông Nam Á. Điều quan trọng nhất bây giờ là sự bình tĩnh, sáng suốt và một chiến lược ngoại giao sắc bén. Từng bước đi của Việt Nam trong những ngày tới sẽ định hình không chỉ tương lai của mối quan hệ Việt Nam, Campuchia, Thái Lan, mà còn là vị thế của chúng ta trong bản đồ địa chính trị khu vực và thế giới. Nếu bạn thấy chủ đề này đáng quan tâm và muốn chia sẻ suy nghĩ của mình, đừng quên để lại bình luận bên dưới. Liệu Việt Nam nên làm gì trong tình huống này để đạt được mục tiêu hòa bình và khẳng định vị thế? Hãy cùng nhau thảo luận để tìm ra những giải pháp tốt nhất nhé! Và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những phân tích nóng hổi nhất từ khu vực và thế giới. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi sát sao diễn biến và mang đến cho các bạn những thông tin, góc nhìn khách quan và chuyên sâu nhất. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.